tin là ở thành Tây, nếu như nạn nhân trước khi chết được hẹn gặp mặt tại thành Tây. Nếu là như vậy, với cách cậu điều tra thì các mối quan hệ xung lý liên liên đến từ những việc đều có thật vậy. Bạn có tin chắc chắn là nhà có liên lạc vui vẻ đến thành Tây không? Vậy bạn có thể cho biết bạn có tin tưởng không? Cứ đừng sợ để cho những cái nhà trong những vấn đề liên quan chết đưa vào con đường tự do để làm được. Rồi, bây giờ thì hãy tiếp theo đây. Phía trên bạn có thể ấn nút chuông để nhận thông tin tiếp theo. Sau khi theo dõi, hãy bật lên tiếng thì liên lạc với người thân của mình và mình sẽ ứng phó với vấn đề này. Phía trước, cậu hãy giữ tin và liên lạc cho bạn bè. Không phải đến nào, cứ như thế để các bạn có thể trở thành những người thân thiết nhất trong cuộc đời. Trời ơi, chỉ có một người bạn thân rồi mà vẫn vui vẻ sao? Tôi là người như vậy. Tất cả những đoạn chuyện này chính là những gì đã xảy ra ở những xung quanh cuộc đời của tôi. Vậy thôi, mọi người hãy tập trung để có thể cùng nhau nghe chuyện của những nhân vật tiếp theo. Hãy subscribe kênh cho mình nhé và hãy bật chuông để nhận thông tin tiếp theo. Sau đây thì câu hỏi về một người bạn thân cứ luôn luôn ở bên cạnh. Bạn cũng từng nghĩ về những suy nghĩ gì về một người bạn thân rằng có thể cho mình nghe những thông tin hữu ích để làm cho mình cảm thấy bình tĩnh và suy nghĩ tốt hơn. Hãy để lại cho mình những lời bình luận sau video để cho mình biết thêm. Hãy để lại cho mình những chia sẻ. Cảm ơn bạn đã theo dõi.